Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Như các bạn thấy ở trong clip ấy thì đây mình có một chiếc đèn pin khá là đẹp Rinnai Wattkeeper PT18. Đó, đây cái dây đeo của chiếc đèn. Cái dây đeo này trông với mình thì nó hơi nhàm chán. Mặc dù nó đẹp hơn rất nhiều các cái loại đèn pin khác. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cách làm một cái vật để trang trí trên cái chiếc dây đeo này có thể phát sáng rất là đẹp luôn. Ok, bây giờ mình sẽ tới cái phần đây, nguyên liệu của chúng ta đây. Đó, đây là cái lọ keo dung dịch keo epoxy các bạn. Epoxy thì nó gồm hai cái, một hộp lọ A, một lọ B. Thì khi là chúng ta đổ vào với nhau thì sau một thời gian đó thì nó sẽ cứng lại, nó sẽ định hình được cái sản phẩm của chúng ta. Đó, đây một lọ A, lọ B. Và tất nhiên thì để đổ được thì chúng ta cần cái khuôn. Đó, đây mình có cái khuôn như này các bạn. Cái khuôn hình Mitu rất là đẹp, cái biểu tượng của Xiaomi ấy. Đó, và mình có một bông hoa hồng này. Đây, một con rồng. Đó, các bạn thấy không? Rồng xịn chưa? Hôm nay mình sẽ làm con rồng và cái bông hoa hồng này. Con Mitu nó hơi to là mình làm sau. Và tất nhiên thì mình cần một dạ quang. Đó, các bạn thấy không? Đây một dạ quang. Đấy, nó hấp thụ ánh sáng. Cái màu xanh như này thì nó sẽ sáng nhất đấy các bạn. Đó. Đó, nguyên liệu của chúng ta chỉ cần bấy nhiêu thôi. Và để làm một cái này thì các bạn sẽ cần một chút đồ bảo hộ, vì là cái bụi cái này nó rất là nhỏ và rất là mịn, thì mình nên có một chút đồ bảo hộ. Đây là hai cái kim tiêm để mình lấy cái dung dịch này ra. Đó, hai kim tiêm để lấy dung dịch ra thì cho tỷ lệ nó chính xác mà. Đây, đôi găng tay này, găng tay cao su, khẩu trang, kính mắt. Đó, vậy là đủ rồi. Bây giờ chúng ta bắt đầu nào. Rồi ở đây là mình lấy 5 cái phần A thì lát nữa mình sẽ lấy là hai cái phần B các bạn. Đấy, chúng ta cho đây. Nó sẽ gọi là tương đối thôi. Đó. Chúng ta sẽ đóng tạm cái phần này lại đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lấy sang phần B. Vừa rồi là chúng ta lấy 5 phần A thì bây giờ chúng ta sẽ lấy là 2 phần B thì nó sẽ được cái tỷ lệ là 2,51. Đó, chúng ta sẽ đổi cái ống tiêm khác này các bạn. Năm và 2. Đó, được 2 rồi các bạn. Các bạn phải trừ hao cái phần bọt ở trên nhé. Đó. Ok, là chúng ta sẽ trộn vào với nhau. Rồi lại lắc lại. Để này ra. Rồi chúng ta sẽ khuấy nhẹ các bạn để cho nó hết bọt, hai dung dịch nó tan vào nhau và nó hết bọt. Sau đó chúng ta sẽ đổ khuôn. Và trước khi đổ khuôn thì chúng ta sẽ trộn cái bột dạ quang vào nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cho cái bột phản quang này vào. Các bạn cho nhiều một chút thì là nó sẽ sáng. Ok, mình sẽ căn vừa vừa. Các bạn nên lưu ý là làm cái việc này trong chỗ kín gió nhé, vì cái bột dạ quang rất mịn, nó sẽ bay tung tóe đấy. Các bạn đừng có bật quạt khi mà làm. Đó, tương đối rồi đấy, cho thêm một chút nữa. Đó, cái link sản phẩm nguyên liệu kia thì lát mình sẽ để ở bên dưới clip để cho các bạn có thể mà mua nhé. Rồi, tương đối ok rồi. Bây giờ mình sẽ đổ khuôn. Đổ khuôn thì khuôn này nó sẽ đông sau 1 đến 2 tiếng gì đó. Các bạn bình tĩnh chờ nó đông được. Các bạn thấy không, rất là đơn giản. Nó sẽ tự chảy ra. Cho nó vừa đủ lên là được các bạn.
Đó, trông lại tạm ổn rồi, mình đổ thêm cả bông hoa nữa luôn, mình làm đủ ra hai thứ. Rồi, ok rồi. Các bạn đừng quên là mình sẽ phải cắm một cái que đây để làm cái lỗ nha các bạn. Để không sau này các bạn còn có cái chỗ các bạn xỏ dây. Thì cái khuôn này nó không có chỗ để xỏ dây mà. Và đồng thời là các bạn cũng chấm những cái bọt nhỏ nhỏ, cái bọt nó còn tồn tại, chấm cho nó hết cái bọt đi. Đó. Rồi ok, chờ lát nữa thì có thành quả thì mình sẽ chụp cho các bạn xem nha. Rồi đây là cái tác phẩm của chúng ta, các bạn thấy đẹp không? Đây là mình mới gọt giũa sơ sơ qua thôi, chưa hoàn thiện lắm, cái là phải giũa đi một chút nữa. Thì sau khoảng 24 giờ thì nó vẫn còn mềm các bạn ạ. Thì các bạn dùng dao tỉa đấy, các bạn gọt những cái chi tiết thừa đi là xong. Nếu các bạn đổ khéo, đổ vừa vừa thôi thì không thừa ra thì nó sẽ đẹp. Rồi, cảm ơn các bạn. Chúc các bạn thành công. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Nếu như mà có bất kỳ câu hỏi nào thì các bạn cứ để lại bình luận, mình sẽ trả lời các bạn. Cảm ơn các bạn, chào các bạn.